thỏ nó ngang nhiên ăn cỏ đất nhà mình à. Thỏ quang á. Nó ăn cỏ hả? Thỏ này lỗ tai nó nhỏ mà nó nhỏ con nữa, khoảng như thỏ mình nuôi ở nhà. Bự, con này còn khoảng vài trăm gram chứ không được nửa ký nữa. Nó ngang nhiên ăn cửa, ăn tứ, ăn cỏ tứ nhà mình vậy. Ban ngày vậy đó. Tối nữa ra cũng nhiều lắm, mà ngày con chắc nó ra nó ngắm cái mặt trời tối nó nhiều lắm. Thỏ dưới đây con là ở đây chỉ có một loại thỏ này thôi, thỏ xám chứ không có thỏ trắng, không có thỏ trắng, không có thỏ đớm, thỏ trắng thỏ bạch được ha, không có là đây chỉ là thỏ này thôi. Bình thản ăn nhìn mình cho mình qua. Nhỏ xíu chân dài sọc mà. Nhưng dí em làm gì nó chạy vô đó nó núp. Bây giờ mùa này cây cối cỏ non là nhiều ra nó ăn. Đĩa nhắm cái đĩa đĩa đá gì á, rồi xong rồi cục cất.